34. You were going too fast. Các bạn thân mến, hôm nay chúng ta học bài số 34 của chương trình học tiếng Anh giao tiếp. Trước khi vào bài học mới ngày hôm nay, chúng ta cùng ôn lại một số kiến thức đã học trong các bài học trước thông qua bài tập luyện nói. Chắc các bạn còn nhớ cách chuyển đổi câu trực tiếp sang câu gián tiếp đúng không? Xin mời các bạn theo dõi lại một số câu nói của các nhân vật và chuyển chúng sang câu nói gián tiếp. What's going on? Steve says he knows my brother. What? Oh, I think so. He says David's working at the market. That's right. My brother sells fruit for a living. Steve, are you sure? Yes. Anne thinks she saw it. Well, the markets are open tomorrow. Let's find out. I can't believe it. David working at the market. What does Anne say? He says David's working at the market. He says. Now it's your turn. Steve, he knows Anne's brother. Steve says he knows Anne's brother. He, David's working at the market. He says David's working at the market. Anne uses says because Steve has only just finished saying that he knows her brother. She could have used the past tense said. He said David's working at the market. Try some of these now using said. He knows Anne's brother. He said he knows Anne's brother. He works at the market. He said he works at the market. He sells fruit. He said he sells fruit. What other words do we use to report what people say? See if you can hear Steve use one in this clip. My brother sells fruit for a living. Steve, are you sure? Yes. Anne thinks she saw it. He said Anne thinks she saw him. We use thinks or think in the same way as says or say. See if you can remember which one to use. Your English is very good. I think your English is very good. Các bạn còn nhớ trong bài học trước, tức là bài số 33, chúng ta đã học những gì không? Mời các bạn theo dõi lại phim. Not here. Give me the photo, I'll ask. Excuse me, where's mate? We're looking for this man. He works here, doesn't he? Who wants to know? It's his sister. She's been looking for him. Don't know anything about a sister. He never mentioned a sister. It is him, isn't it? Please say it's him. Very well. This does look like our Dabo. I reckon it's similar. Thank you. So where is he? Look, I don't know, mate. He rang yesterday and he said he wanted a couple of days off. I said okay. He's usually pretty good. Do you know where it is? Just give me a bit. We'll go there straight away. Straight ahead. Yes. No, I left at the next lights. How far is it? Not far. Keep going along this road until you get to a roundabout. Đúng là ba người không gặp may. Liệu họ có bị giữ xe không? Chúng ta sẽ biết trong bài học ngày hôm nay. Chúng ta cũng sẽ tìm hiểu cấu trúc câu dùng khi đưa ra cảnh báo ai về việc gì, cách sử dụng thời quá khứ tiếp diễn. Trong lần theo dõi phim thứ nhất,
Và lượng nghe hiểu, các bạn hãy ghi lại những lỗi mà người cảnh sát đã đưa ra khi dừng xe của Steve. What's that? Can I see your license, please? Yeah. I'm sorry, officer. What's the problem? I'm afraid you were travelling at 70 kilometres per hour in a 60 kilometre zone. Also see you have a passenger in the back seat who is not wearing a seatbelt. Do you know that you must wear a seatbelt when you're travelling in a vehicle, ma'am? I'm sorry, I forgot. You see, officer, my friend here has been looking for her brother who she hasn't seen for 2 years, and we've just discovered the address. You're driving around, police over. Yes, well, you hear a lot of stories in this job. Haven't heard that one before. But it's true. I'm really sorry, it's all my fault. I was only thinking about my brother and now you're in trouble. It's okay. It's my fault you're going too fast. Look, just stick to the speed limit, okay? Thank you, officer. Thank you so much. But that's no excuse for not wearing a seatbelt. When I'll be off with you, have to find your brother now. Thanks, officer. Cũng may mà ba người đã gặp một anh chàng cảnh sát tốt bụng và không bị giữ xe, cũng không bị phạt. Steve vô cùng ngạc nhiên khi được cho đi, bởi vì với lỗi như vậy bình thường chắc sẽ bị phạt rất nặng. Sau đây xin mời các bạn theo dõi lại một trích đoạn phim và so sánh thông tin các bạn đã ghi được với câu nói của viên cảnh sát về những lỗi mà Steve và mọi người ngồi trong xe đã mắc phải. Can I see your license, please? Yeah. I'm sorry, officer. What's the problem? I'm afraid you were travelling at 70 kilometres per hour in a 60 kilometre zone. Also see you have a passenger in the back seat who is not wearing a seatbelt. Do you know that you must wear a seatbelt when you're travelling in a vehicle, ma'am? Vậy là họ đã mắc hai lỗi. Thứ nhất là Steve chạy quá tốc độ, speeding. Và thứ hai là Sarah không thắt dây an toàn, not wearing seatbelt. Viên cảnh sát mắt tinh đúng không? Vì Sarah ngồi đằng sau mà anh ta cũng phát hiện ra là cô không thắt dây an toàn. Các bạn có nhớ Steve lúc đó đang chạy với tốc độ bao nhiêu km/h không? Và tốc độ cho phép ở khu vực đó là bao nhiêu? Chúng ta cùng theo dõi lại. Can I see your license, please? Yeah. I'm sorry, officer. What's the problem? I'm afraid you were travelling at 70 kilometres per hour in a 60 kilometre zone. Also see you have a passenger in the back seat who is not wearing a seatbelt. Tại sao họ mắc những hai lỗi như vậy mà viên cảnh sát vẫn cho họ đi nhỉ? Xin mời các bạn theo dõi lại đoạn tiếp theo và chú ý xem mọi người sẽ đưa ra lý do gì. I'm sorry, officer. What's the problem? I'm afraid you were travelling at 70 kilometres per hour in a 60 kilometre zone. Also see you have a passenger in the back seat who is not wearing a seatbelt. Do you know that you must wear a seatbelt when you're travelling in a vehicle, ma'am? I'm sorry, I forgot. You see, officer, my friend here has been looking for her brother who she hasn't seen for 2 years, and we've just discovered the address. You're driving around, police over. Yes, well, you hear a lot of stories in this job. Haven't heard that one before. But it's true. I'm really sorry, it's all my fault. I was only thinking about my brother and now you're in trouble. It's okay. It's my fault you're going too fast. Look, just stick to the speed limit, okay? Thank you, officer. Thank you so much. But that's no excuse for not wearing a seatbelt. When I'll be off with you, have to find your brother now. Thanks, officer. Vậy là Sarah đã đưa ra lý do là bạn mình, tức là Ann, vừa mới tìm ra được địa chỉ của người em trai mà cô đã không gặp từ 2 năm nay. Nghe có vẻ khó tin nhỉ? Và viên cảnh sát cũng nói, Well, you hear a lot of stories in this job. Haven't heard that one before. lúc đầu chắc là viên cảnh sát không tin câu chuyện của Sarah và nói là làm nghề cảnh sát này thì nghe nhiều chuyện lắm.
Chắc là ai chạy quá tốc độ cũng có một lý do nào đó để thanh minh. Viên cảnh sát còn nói thêm là I haven't heard that one before. Thực ra ý của câu nói thứ hai của viên cảnh sát là I don't believe you, vì lý do mà Sarah đưa ra nghe như trong phim trinh thám. Vì vậy Sarah phải nói thêm ngay là But it's true. Xin mời các bạn theo dõi lại đoạn này. I'm afraid you were traveling at 70 kilometers per hour in a 60 kilometer zone. Also see you have a passenger in the back seat who is not wearing a seatbelt. Do you know that you must wear a seatbelt when you're traveling in a vehicle, ma'am? I'm sorry, I forgot. You see, officer, my friend here has been looking for her brother who she hasn't seen for 2 years, and we've just discovered the address. You're driving around a cul-de-sac. Yes, well, you hear a lot of stories in this job. Haven't heard that one before. But it's true. I'm really sorry, it's all my fault. Thế các bạn có nhớ An đã nói gì không? Cô dâu chi quá và vừa khóc vừa nói gì đó. Xin mời các bạn nghe lại. I'm really sorry, it's all my fault. I was only thinking about my brother and now you're in trouble. An tự trách mình là đã chỉ nghĩ đến em trai cô mà quên hết mọi thứ, và để bây giờ mọi người gặp rắc rối. To be in trouble. Cũng xin các bạn lưu ý là trong tiếng Anh có một số nhóm từ cố định, fixed expression, tức là các từ trong nhóm đó luôn đi với nhau một cách cố định, chứ chúng ta không thể thay một từ khác cùng nghĩa được. Ví dụ nhóm từ chúng ta vừa gặp là to be in trouble. Các bạn lưu ý là không thể thay từ trouble trong nhóm từ này bằng từ problem, mặc dù hai từ problem và trouble là hai từ đồng nghĩa. Xin mời các bạn theo dõi lại đoạn này. I'm really sorry, it's all my fault. I was only thinking about my brother and now you're in trouble. Chắc là thấy An khóc và trông rất tội nghiệp, nên viên cảnh sát đã cho mọi người được tiếp tục đi. Tuy nhiên, anh ta cũng không quên nhắc nhở mọi người tuân thủ luật. Các bạn có nhớ anh ta đã nói gì không? Chúng ta cùng theo dõi lại. It's okay. It's my fault you're going too fast. Just stick to the speed limit, okay? Thank you, officer. Thank you so much. But that's no excuse for not wearing a seatbelt. When I'll be off with you, have to find your brother now. Thanks, officer. Chúng ta sẽ luyện sử dụng một số cấu trúc câu dùng khi cảnh báo ai về việc gì trong phần luyện nói. Còn bây giờ xin mời các bạn theo dõi lại phim và luyện nghe tóm tắt thông tin. Listening and summarizing. Trước hết xin mời các bạn theo dõi bản tóm tắt gợi ý sau đây. The policeman stops Steve because he's driving and Sarah is not wearing. Steve and Sarah explain why they are in such a... Luckily, the policeman let them after giving them some... Xin mời các bạn theo dõi lại phim và điền vào chỗ trống trong bản tóm tắt trên. We'll see your license, please. Yeah. I'm sorry, officer. What's the problem? I'm afraid you were traveling at 70 kilometers per hour in a 60 kilometer zone. Also see you have a passenger in the back seat who is not wearing a seatbelt. Do you know that you must wear a seatbelt when you're traveling in a vehicle, ma'am? I'm sorry, I forgot. You see, officer, my friend here has been looking for her brother who she hasn't seen for 2 years, and we've just discovered the address. You're driving around a cul-de-sac. Yes, well, you hear a lot of stories in this job. Haven't heard that one before. But it's true. I'm really sorry, it's all my fault. I was only thinking about my brother and now you're in trouble. It's okay. It's my fault you're going too fast. Just stick to the speed limit, okay? Thank you, officer. Thank you so much. But that's no excuse for not wearing a seatbelt. When I'll be off with you, have to find your brother now. Thanks, officer. Các bạn có điền được hết các thông tin trong bài tóm tắt trên không? Chúng ta cùng phân tích. Chỗ trống thứ nhất đơn giản thôi phải không các bạn? Từ cần điền không có trong phim, nhưng chắc là các bạn biết một vài tính từ miêu tả việc Steve lái quá tốc độ. Chỗ trống thứ hai cũng đơn giản. Từ cần điền chỗ trống số 3 nằm trong một nhóm từ chúng ta đã học trong các bài trước. Với ô trống số 4, chúng ta cần điền một động từ nguyên thể không có to, vì trước đó là động từ let.
To let somebody do something. Từ cuối cùng có vẻ hơi khó hơn một chút, vì qua câu nói của viên cảnh sát ở đoạn cuối, các bạn phải tìm ra được một từ thích hợp. Sau đây xin mời các bạn theo dõi lại phim và so sánh từ mình đã điền được với đáp án của chương trình. Can I see your license, please? I'm sorry, officer. What's the problem? I'm afraid you were travelling at 70 kilometers per hour in a 60 kilometer zone. Also see you have a passenger in the back seat who is not wearing a seatbelt. Do you know that you must wear a seatbelt when you're travelling in a vehicle now? I'm sorry, I forgot. You see, officer, my friend here has been looking for her brother who she hasn't seen for 2 years, and we've just discovered the address. You're driving around the side. Yes, well, you hear a lot of stories in this job. I haven't heard that one before. But it's true. I'm really sorry, it's all my fault. I was only thinking about my brother and now you're in trouble. It's okay. It's my fault you're going too fast. So just stick to the speed limit, okay? Thank you, officer. Thank you so much. But that's no excuse for not wearing a seatbelt. Now be off with you. Hope to find your brother now. Thanks, officer. Trước khi chuyển sang phần luyện nói, xin mời các bạn theo dõi lại phần Steve dừng xe khi viên cảnh sát đuổi theo và ghi lại những điểm khác nhau về quy định dừng xe và yêu cầu kiểm tra xe của cảnh sát bên Australia và Việt Nam chúng ta. What's that? Thứ nhất, các bạn thấy là Australia nói riêng và các nước phương Tây nói chung, khi thấy xe cảnh sát hú còi đuổi theo thì lái xe phải tự động táp xe vào lề đường và dừng lại. Can I see your license, please? Ở Việt Nam tôi thấy là trong các trường hợp tương tự, cảnh sát thường yêu cầu người lái xe ra khỏi xe, giơ tay chào và yêu cầu lái xe xuất trình cả đăng ký xe và bằng lái, Registration Certificate and Driving License. Còn trong phim, chúng ta thấy cử chỉ của viên cảnh sát có vẻ rất thân mật. Những điểm khác nhau rất thú vị phải không các bạn? Bây giờ chúng ta chuyển sang phần luyện nói. Trước hết xin mời các bạn theo dõi và nhắc lại câu nói của viên cảnh sát khi yêu cầu Steve trình bằng lái xe. Can I see your license, please? Can I see your license, please? Các bạn đã học cấu trúc câu đề nghị với can I trong một số bài học trước. Chúng ta cũng có thể thay từ can bằng một số động từ quyết tố khác như may, could. Mời các bạn luyện cấu trúc trên cùng Brenton. Let's try some other phrases like this. First, use may I. May I see your license, please? Could I? Could I see your license, please? Now let's try some other phrases using could you. Get out of the car, please. Could you get out of the car, please? Turn off the engine, please. Could you turn off the engine, please? Come with me to the station. Could you come with me to the station, please? Rất may mà Steve không bị viên cảnh sát yêu cầu đưa xe về đồn để xử phạt. Sau khi dừng xe Steve, viên cảnh sát đã chỉ ra những lỗi của bản thân Steve và người ngồi ở ghế sau. Chúng ta cùng theo dõi lại. I'm sorry, officer. What's the problem? I'm afraid you were travelling at 70 kilometers per hour in a 60 kilometer zone. Also see you have a passenger in the back seat who is not wearing a seatbelt. Trong phần này, viên cảnh sát đã dùng 2 câu thể hiện những gì Steve và Sarah đang làm trong quá khứ, mặc dù đó là quá khứ gần. Was driving too fast. Was not wearing a seatbelt. Đó là 2 ví dụ của thời quá khứ tiếp diễn. Thời này dùng để diễn tả một hành động đang xảy ra tại một thời điểm nào đó trong quá khứ. Xin mời các bạn nghe Brandon giải thích thêm. Travelling is a continuous action, one that goes on for a time, and it is a past action,
Because Steve is not traveling now, he has stopped. Chúng ta cùng luyện. Các bạn hãy thay chủ ngữ you trong câu You were traveling too fast bằng các chủ ngữ khác. Hãy luyện cùng Branton. Try the phrase traveling too fast with different pronouns. I was traveling too fast. He was traveling too fast. Remember to change was to were with plurals, we, you, and they. We were traveling too fast. They were traveling too fast. Khi muốn tạo câu phủ định với thời này, ta chỉ việc thêm not vào sau động từ to be đã được chia. Was not, were not. Xin mời các bạn luyện cùng Branton. Trước hết, các bạn hãy cùng Branton nhắc lại câu nói của viên cảnh sát khi nhắc Sarah không thắt dây an toàn. Sau đó các bạn hãy luyện với một số nhóm từ khác nhau. Chúng ta bắt đầu. Also see you have a passenger in the back seat who is not wearing a seat belt. Sarah was not wearing her seatbelt. This is another example of past continuous. She was not wearing her seatbelt when the policeman pulled them over. It was a continuous action in the past. Notice how the word not goes in between was and wearing to make the negative. Let's try some different phrases like this. First, repeat. She was not wearing a seatbelt. She was not wearing a seatbelt. Driving safely. She was not driving safely. Obeying the road rules. She was not obeying the road rules. Các bạn thân mến, trong một số bài học trước, chúng ta đã học cách sử dụng động từ khuyết thiếu must. Trong bài hôm nay, chúng ta thấy viên cảnh sát đã dùng từ này khi cảnh báo Sarah là phải thắt dây an toàn khi ngồi trong xe. Xin mời các bạn nghe lại. Do you know that you must wear a seatbelt while you're traveling in a vehicle, ma'am? Vậy là động từ khuyết thiếu must cũng được dùng khi cảnh báo ai đó phải tuân theo luật, tuân theo quy định. Chúng ta cùng tham khảo một số ví dụ khác. You are on a bus. You must have a ticket. You must have a ticket while you are on a bus. You are in a restaurant. You mustn't smoke. You mustn't smoke while you are in a restaurant. You are driving. You mustn't drink alcohol. You mustn't drink alcohol while you are driving. Chúng ta đã cùng ôn lại một số thời của động từ đã xuất hiện trong một số bài học trước. Xin mời các bạn theo dõi lại câu nói sau của Sarah. Hãy xác định xem Sarah dùng bao nhiêu thời của động từ trong câu nói của cô. You see, officer, my friend here has been looking for her brother who she hasn't seen for 2 years, and we've just discovered the address. You see, officer, my friend here has been looking for her brother who she hasn't seen for 2 years, and we've just discovered the address. Vậy là trong đoạn vừa rồi, có tới 2 thời hoàn thành là hiện tại hoàn thành tiếp diễn và hiện tại hoàn thành đã được sử dụng. Ngoài ra còn có một câu sử dụng đại từ quan hệ với who. Xin mời các bạn theo dõi lại đoạn này và nhắc lại theo Sarah. You see, officer, my friend here has been looking for her brother who she hasn't seen for 2 years, and we've just discovered the address. You see, officer, my friend here has been looking for her brother who she hasn't seen for 2 years, and we've just discovered the address. Các bạn có nhớ Steve nói gì sau đó không? Chúng ta cùng theo dõi lại. We were driving when you pulled us over. We were driving there when you pulled us over. Từ when trong câu nói trên dùng để nối hai hành động với nhau. Trong trường hợp này là một hành động đang diễn ra. Were driving được chia ở thời quá khứ tiếp diễn. Còn hành động thứ hai bất chợt chen ngang vào. You pulled us over được chia ở thời quá khứ đơn giản.
Còn bây giờ chúng ta cùng luyện. Các bạn hãy nối một số cặp câu sau theo hướng dẫn của Michelle. We were speeding, you stopped us. We were speeding when you stopped us. He was winning, he fell over. He was winning when he fell over. Chắc các bạn còn nhớ là khi cả Sarah và Steve cố gắng giải thích với viên cảnh sát thì Anne cũng đã tự trách mình. Cô nói, I'm really sorry, it's all my fault. I was only thinking about my brother and now you're in trouble. It's okay, Anne. It's my fault you're going too fast. Tuy nhiên Steve an ủi cô ngay và nhận lỗi về mình. Trong câu nói của mình, Steve nhấn mạnh vào từ my, vì đây là từ quan trọng. Steve là người lái xe và lỗi vượt tốc độ là do chính anh gây ra. I'm really sorry, it's all my fault. I was only thinking about my brother and now you're in trouble. It's okay, Anne. It's my fault you're going too fast. Các bạn có nhớ khi cho Steve và mọi người đi, viên cảnh sát đã nhắc nhở những gì không? Chúng ta cùng theo dõi lại đoạn này. Just stick to the speed limit, okay? Động từ stick to trong đoạn này có nghĩa giống như to obey, tức là tuân thủ, tuân theo cái gì đó. Còn khi nhắc nhở Sarah phải thắt dây an toàn, viên cảnh sát đã dùng một câu đầy đủ. Chúng ta cùng theo dõi lại. But that's no excuse for not wearing a seatbelt. Viên cảnh sát đã dùng từ excuse với nghĩa là lý do. Mọi người khi mắc lỗi gì đó thì thường đưa ra rất nhiều lý do khác nhau, và lý do nào nghe cũng có vẻ chính đáng cả. May cho Steve, Sarah là đã không gặp phải một viên cảnh sát nghiêm khắc chỉ dắt mỗi câu no excuse. Nếu không thì có thể anh sẽ phải đưa xe về đồn cảnh sát để xử lý. Trước khi kết thúc bài học ngày hôm nay, xin mời các bạn theo dõi lại phim và ôn lại cách đưa ra lời cảnh báo ai về việc gì, cách sử dụng thời quá khứ tiếp diễn và một số thời khác. Can I see your license, please? Yeah. I'm sorry, officer. What's the problem? I'm afraid you were travelling at 70 kilometers per hour in a 60 kilometer zone. Also see you have a passenger in the back seat who is not wearing a seatbelt. Do you know that you must wear a seatbelt when you're travelling in a vehicle now? I'm sorry, I forgot. You see, officer, my friend here has been looking for her brother who she hasn't seen for 2 years, and we've just discovered the address. You're driving around a cul-de-sac. Yes, well, you hear a lot of stories in this job. I haven't heard that one before. But it's true. I'm really sorry, it's all my fault. I was only thinking about my brother and now you're in trouble. It's okay, Anne. It's my fault you're going too fast. Look, just stick to the speed limit, okay? Thank you, officer. Thank you so much. But that's no excuse for not wearing a seatbelt. Now, be off with you. Have to find your brother now. Thanks, officer. Bài học của chúng ta hôm nay đến đây là hết. Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong bài sau.